Cô này lại nhắc đến chuyện đất đai con ạ. Chiều mấy cháu nói ra với cô ở đây, cháu đi hỏi em Linh bảo là chồng con muốn lên đây đâu. Đấy, thế như thế là con lúc Nam không ở đây nhá, thì con nói thật rằng bây giờ Nam về con lại đất lý đâu lại con lại nói một nẻo, nhưng mà đấy là quyền của mẹ, con không được chen vào. Nói đi nói lại không yên nên thằng Nam bảo khác để cho bây giờ mình phải lên gặp mẹ chồng đó để nói chuyện cho nó rằng mình lên xem chàng có về chưa, về gặp bà nói chuyện đó. Chồng về rồi ở nhà đó. Ơi, mẹ Linh à? Đã biết hôm nay mẹ con đến đây làm cái gì đây? Có công việc gì đây? Mẹ đi làm gì đấy? Mẹ cất thuốc ở sân đây này. Hơi nhiều thuốc hả? 2-3 tuần liền. Mấy hôm nay nắng. Về chiều hôm qua. Đấy, hộ mẹ cất cái thuốc này đi. Nắng lên là vớt lắm. Cái này thuốc hay là đấy mẹ? Thuốc chứ. Cái đấy để riêng nhá. Cái đấy Cái này ngắn để hơn. riêng, cái ngắn này để riêng á. Đấy, còn những cái kia là cho vào đây. Hơi còn phải ngứa cái dòng bụng nó lên. Cái này là cùng loại không? Cái này đem sang đây. Mẹ buộc một bó đi. Hai vác mới ngược bằng này đấy con ạ. 2 vác to ấy. May Vác về trẻ không nghĩ ha. lâu mấy công đoạn liền. Đấy con. Hết được rồi. Gì đấy mẹ? Cái này là cây thìa canh con ạ. Mẹ mua về lâu rồi mà chưa trồng được. Ai cũng bảo là cái dây khổng lồ nhưng không phải đâu, nhìn thấy nó giống. Đúng nhỉ? Giống mà. Con đến đây chơi với mẹ có việc gì không? Con đến đây chơi với mẹ có tí việc. Nhưng mà mẹ bây giờ thu thuốc không thu đi. Con hù mẹ tí thì nói chuyện. Thôi thì con hộ mẹ đi. Con cân nhắc ở trong đấy mẹ.
còn một sân dưới kia nữa con ạ. Bên kia. Ừ. Đấy là kiêng nặng đấy. Lúc nó khơi nó cứ thế là nó vứt thôi. Mai vẫn phải ngập nắng nữa. Nó khô rồi nhưng mà nắng mùa này là nó hay bị là khô ép ấy. Nặng không con? Không. Đây là cây cỏ máu đấy con ạ. Nó Bổ máu á. những người nào mà yếu xong là thiếu máu thì dùng cái này đun uống. Cái này để ngày mai phơi một lần nữa là kịp rồi. Mai phơi nữa là đóng bao cất được rồi. Cái này nhẹ thôi. Đây là cây huyết rụ. Qua rồi ra thì rộng đẹp. Mình nước con này. Biết bà có biết nên thà Nam có người yêu chưa? Nếu mà bà biết là nếu mà bà thì không biết mình cũng không nói cho bà biết đâu. Nếu mà bà biết Nam có người yêu thì bà không cho cái link cái gì cả, chẳng nó để là cho thằng Nam hết. Có nước uống rồi. Vâng, con không có này. Này nóng quá. Thế con lên chơi có việc gì thì con nói đi. Thế có việc gì? Con lên đây có việc là bằng với mẹ cái việc. Thế mẹ về mẹ có nhìn bằng gặp Nam chưa? Chưa. Nói chuyện với nó. Chưa gặp nó. Có việc gì à? Có chuyện gì à? Thế trường anh Nam chưa nói gì cho bà biết. Đã gặp nó đâu mà nó này. Thì cũng vừa mới đi du lịch về hôm qua nên cũng chưa được gặp nó. Hôm nọ cũng thấy nó gọi điện cho mẹ mà. Chả biết có việc gì không. Thế bảo bà đi du lịch rồi thì không thấy nó nói gì nữa. Thế có chuyện gì? Thế có chứ, có việc con muốn hỏi mẹ
thế trước con mẹ biết là di chúc cho Nam đấy, con mẹ có biết lại cho con chưa, con cho Linh chưa? Chưa. Chưa. Thì con đón Linh đi rồi còn gì nữa. Bây giờ Linh mà muốn về đây ở với bà, bây giờ hôm đó con với Nam cũng nói chuyện rồi, nếu mà Linh về đây ở là thì lên gặp bà, xong rồi bảo bà chuyển nhượng lại cho Linh, xong hai vợ chồng Linh lên đây ở. Thế bây giờ con Linh nó còn con nhỏ như thế thì lên đây làm sao mà bà chăm sóc nổi nó. Bây giờ nó cũng bảo là sắp được 2 tháng rồi, nó bảo lên đây ở với bà hộ trông bà bốc thuốc, bà nên bốc thuốc bán thuốc mới đây. Bây giờ ở dưới kia là bảo con nhỏ không làm gì được, bây giờ nó bảo mẹ tính như thế nào, nó bảo lên đây ở với bà bán hàng đấy. Bây giờ nó chăm con nó còn chưa xong thì bán cái gì hàng, bốc gì thuốc, làm được cái gì, con nhỏ như thế. Mà trước mẹ bảo như thế thì nó ở đây, nó không có ở mấy cái, nó đã đi với con đâu. Thế bây giờ con Linh nó bảo là muốn về đây ở với mẹ. Bây giờ nó cũng trước là mà nó ở đây với mẹ là nó bụng to là con đón đi, nó sợ mẹ khổ thế này, mẹ là con cũng đón rồi đi hộ mẹ chăm sóc thôi. Bây giờ nó cũng để con sinh con xong nó lớn rồi, bây giờ nó muốn về hai vợ chồng về đây ở với bà. Lúc đấy thì nó đã đi lấy chồng đâu, bây giờ nó sinh con, nó có chồng rồi thì làm sao nó cho nó về đây được. Đấy, bây giờ sao mẹ nói như thế, trước là mẹ bảo để căn nhà đấy trong cái Linh rồi, bây giờ con cũng đi bảo hai vợ chồng nó cũng bảo lên đây ở mà với bà mà. Trước đấy là nó chưa có chồng đấy, bây giờ nó có chồng rồi. Bây giờ có chồng đi nhà chồng đấy là mà nó không, đường đi khó, đi lại khó, xong mà căn nhà đấy cũng bé, xong mà đông người ở chặt quá, nó bảo bây giờ con nhỏ không làm gì được, bây giờ mà lên đây ở với bà, xong hộ bà bán thuốc bán hàng kiếm thì thường nào không cho chồng nó đi làm. Con nghĩ đơn giản quá, nó có chồng rồi thì nó phải phụ thuộc nhà chồng chứ. Ông bà có nhất trí không, con hỏi chưa? Thế là hôm nọ con đi con cũng hỏi rồi, bảo con chồng nó cũng bảo nhất trí lên đây ở với bà mà. Không, bố mẹ chồng của nó cơ. Bố mẹ chồng nó cũng chắc cũng nhất trí thôi. Cũng nhất trí thì con đã hỏi đâu, người ta cũng có danh dự của họ chứ con. Nếu như thế thì bằng đi ở rể à? Ở rể là ở đây suốt làm gì có phụng dưỡng cha mẹ được đâu. Nó không đơn giản đâu nhé con nhé. Con bây giờ phải hỏi ông thông gia. Đấy, bây giờ hai vợ chồng nó là ý của nó là muốn như thế. Nhưng bây giờ hai vợ chồng thông gia có nhất trí không? Làm như thế thì mất cái danh giá của họ đi chứ. Họ cũng có danh dự của họ chứ. Hôm nào con cũng bảo rồi lên đây ở với bà là ở suốt là về ở rể, người ở kia nó cũng vẫn còn em mà, xong hai vợ chồng ông bà nội nó cũng vẫn còn trẻ, còn đi làm được thôi. Đến sau này ấy, sau này ông bà già thì nó phải về để phụng dưỡng bố mẹ nó. Đến lúc đấy nó bán cái căn nhà đi thì sao? Đấy là lúc đấy quyền của nó rồi. Nhưng mà bà bây giờ bà vẫn ở thì bà không thể dễ dàng như thế đâu. Nó về đây phải cắt hộ khẩu về đây, ở đây thì mẹ nghĩ nó không bao giờ nó chịu khó mà để cho thiên hạ người ta nói như thế đâu. Nó có chân tay nó lành lặn, nó kiếm ra tiền, nó khác dựng xây một cái nhà nhỏ nhỏ hai vợ chồng nó ở thì không hơn à? Nhưng mà bây giờ là nó con nhỏ, sao bây giờ nó bảo lên đây ở với bà là
ở đây gần đường cái, xong là đến đây hộ bà bốc thuốc rồi lại bán hàng. Nó lên đây chơi, ở đây chơi với bà một vài tháng bà nhất trí, nhưng mà lên đây để mà ở cố định ở đây mẹ không nhất trí đâu. Nếu như nó không có chồng thì mẹ thì cho nó ở đây để nó còn thứ nhất là nó lúc nào bà ốm yếu thì nó trông, rồi là sau này thì nó có con thì nó hai mẹ con nó khác trông nhau. Bây giờ nó có chồng rồi mẹ không nhất trí đâu. Giờ mẹ này đã thay đổi rồi, trước là bảo căn nhà đấy là của cho cái Linh, bây giờ căn nhà đấy cũng công lao của con đấy, bây giờ là mẹ định để cho thằng Nam hết à, không chia cho Linh vậy. Nếu mà Nam nó ở đây thì mảnh đất đấy là cho Linh, có gì đâu, nó cũng có suất mà. Nhưng mà bây giờ nó bảo con nhỏ nó muốn về đây ở cái nhà đấy ở với bà đấy, căn nhà đấy là cũng công lao của con từ trước đấy, bây giờ con cũng muốn để cho cái Linh ở rồi. Thế bây giờ con đã đi lấy chồng rồi con còn đòi hỏi cái gì? Cái nhà này bây giờ có phải của con nữa đâu. Đấy, bây giờ trước là mẹ bảo là con đi lấy chồng, xong là căn nhà đấy vẫn để cho con Linh ở. Bây giờ mẹ lại lệch lý đấy này, lệch rộng cái này. Rồi thì trước đấy con Linh nó đi theo mẹ, nhưng mà nếu như mà con không đi bước nữa, cái căn nhà này là của con, là của Linh. Nhưng mà bây giờ con đi bước nữa rồi con không có quyền ở đây đâu. Đấy, trước con cũng bảo không muốn đi, rồi mẹ bảo con còn trẻ rồi đi lấy bước nữa đi, thì căn nhà đấy là mai để cho Linh về đây ở. Làm gì mẹ bảo con đi lấy chồng, đúng không? Mẹ là mẹ chồng của con thì mẹ không muốn cho con ở đây để thờ phụng chồng con à? Bây giờ con lại nói thế nào mẹ không nghe được đấy chứ. Con nói thế là không đúng đâu. Mẹ không bao giờ bảo con đi lấy chồng đâu. Trước mẹ chẳng bảo con còn trẻ thôi, con cứ đi lấy chồng một bước nữa đi, để căn nhà đấy là để cho Linh với bà ở, thế con mới đi chứ. Lúc đấy thì con còn trẻ thật, nhưng mà nếu như con không đi bước nữa, bây giờ không phải bàn cãi gì, thì con Linh nó ở đây với bà. Nhưng mà con lấy cả con đi rồi còn gì nữa, lại sợ ở đây là nó làm vất vả rồi là chăm bà thế nọ thế kia. Con là tính con ích kỷ mẹ biết mà. Lúc đấy là con cứ đòi nằng nặc là con đi lấy chồng, không muốn ở đây với mẹ. Thế bây giờ đi lấy chồng rồi lại về đây lại đòi là công lao của con. Lúc đấy mẹ cũng muốn góp ý con là không đi bước nữa, nhưng mà con cứ đòi đi. Nên là bảo là con Linh nó còn bé thì cho ở đây với bà, lại sợ bà không chăm sóc nó tốt được, thế là con lại kéo theo nó đi. Bây giờ con lại đòi về, đòi công cán ở đây không có đâu, không bao giờ. Đấy là công của con, sao con biết công của con, sao con không ở đây? Đấy, trước là mẹ cũng bảo con đi, còn trẻ đi bước nữa đi, để cho con bảo là con Linh còn trẻ là con phải lấy nó đi theo, đi học, ăn học đàng hoàng đã, khi nào lớn là cho con nó học xong là để về đây ở với bà. Thì bà cũng nhất trí là để căn nhà đấy cho Linh rồi. Bây giờ bà lại tìm được cháu nội của bà, là bà lại bảo không để cho Linh, để cho thằng Nam, là con không nhất trí đâu. Tài sản là mẹ sẽ chia công bằng, con không phải lo đoạn đấy. Nhưng mà con của người ta về ở rể ở đây, mẹ nghĩ không ổn đâu. Mà bây giờ mẹ có thằng Nam rồi, nó là cháu đích tôn của mẹ, thì nó về đây để nó phụng dưỡng, rồi là nó lo cái việc gia tiên các cái. Con Linh ấy, đến lúc sau này nó chán, nó lại đi rủ nhau, nó lại đi theo nhà chồng thì sao? Con ích kỷ là con cứ nghĩ thế thôi.
Giờ thích con thích thì cho nó về đây. Một thời gian lại bảo là thôi ở đấy con là con trai đi ở rẻ, thời bây giờ không ai ở rẻ đâu con ạ. Thì lúc đấy nó bán căn nhà này thì sao? Xong là ra tiền để ở đâu? Đấy, người khác về ở thì sao? Ra tiền mình sao mà người khác lo chu toàn được? Chỉ có thằng Nam nó mới lo ra tiền được thôi. Nó còn bố nó, còn các cụ nữa. Thế chồng của con Linh kia lo được cái gì? Nó chỉ biết theo về đây nó bám vợ nó thôi chứ nó có quyền gì đâu. Con nghĩ đơn giản quá, mẹ không nhất trí đâu. Nó cũng bảo là về đây ở này nó cắt lo cho bà hết, không lo, bà không lo đấy chuyện đấy đâu. Nó ở về đây ở này cắt hộ khẩu cứ về nhập ở đây hết rồi. Ra tiền của nó không lo, nó đi lo ra tiền cho Ra tiền nó nhà cũng vợ. ra tiền nó cũng vẫn có, còn em nó cơ mà. Em thì em, thời bây giờ nó không bao giờ nó đi ở rẻ đâu. Bây giờ ấy, hai vợ chồng nó về đây ở, nó bồng bột thì nó nghĩ nó thích thế thôi. Chứ sau này ấy, nó nghĩ khác. Người nói ra, người nói vào, thời này mày còn đi ở rẻ thế nọ thế kia là nó chán. Đến lúc đấy là nó bán đi thì con chịu trách nhiệm không? Đấy. Thời bây giờ họ cũng về ở chế đây và Không chịu đâu. Mẹ không thể quyết được cái việc này. Bây giờ phải hai vợ chồng nó về đây, xong là phải ra với cái điều kiện như thế. Vợ chồng nó có chấp nhận không? mai con thằng bảo hai vợ chồng nó về đây. Nó con bảo nó đi kiểu gì? Ở với bà nói chuyện với bà đàng hoàng. Bà không tin đâu. Cái này là mưu mô của con chứ không phải là ý của hai vợ chồng nó đâu. Con có âm mưu gì đâu. Này bảo là hôm nọ con gặp thằng Nam rồi, Nam bảo cho hai vợ chồng với Linh về đây ở rồi, xong là bảo con lên hỏi bà, gặp bà tiếng đá. Bây giờ con mới lên, thì thế là mấy hôm trước con lên không thấy mẹ ở nhà, mẹ bảo đi du lịch rồi vắng nhà, hôm nay mới thấy mẹ ở nhà, con mới về nói chuyện với mẹ đấy. Nam nó bảo với con như thế à? Mẹ không Con tin nói đâu, rồi. Nam nó không phải người như thế đâu. Bây giờ mẹ vẫn đang sờ ở đây làm gì nó có quyết được cái chuyện đấy. Bây giờ ấy phải có hai vợ chồng cái Linh, phải có mặt cả Nam nữa, ba mặt một lời, nói cho nó rõ ràng, chứ nói bâng cua này mẹ không nhất trí đâu. Đấy hôm nọ Nam cũng bảo nó không có quen gì, mới bảo con lên đây gặp mẹ nói chuyện đấy. Đấy Nam mới bảo là hai vợ chồng con Linh cứ về đây ở đây, nó không về đây ở đâu. Nếu mà hai vợ chồng con Linh về đây ở với bà, nó còn bảo còn tốt. Nó bảo thế. Thế bây giờ con có khẳng định là Nam nói thế không? Hôm nọ thì Nam bảo thế mà. Nam nói thế, mẹ không tin. Cái này là mưu mô của con. Nam nó không bao giờ nghĩ nông cạn thế đâu nhá. Để mẹ gọi điện cho nó nhá. Mẹ cứ điện nó. Rồi. Alo. Nam à? Con nghe bạn. Con ở nhà không? Con đang làm bạn. Đang đi làm à? Tưởng con ở nhà thì lên gặp bà một tí. Có chuyện bà muốn nghe con giải thích xem như nào. Bà đang bực đấy. Bà về rồi ạ? Bà đi du lịch về rồi. Vâng, con cũng đang trên đường đi thôi. Vâng, thế con coi làm bạn. Thế nhá, nhanh lên nhá. Vâng. Đấy, để tí nữa Nam nó lên xem con ăn nói thế nào. Con nói thật mà, thằng Nam nói thế mà. Nếu mà thằng Nam về đây bảo không phải là thằng Nam cũng lật chẳng. Mẹ không tin đâu. Thằng Nam là con người nó rất là chín chắn.
ăn nói nó suy nghĩ có trước có sau, chứ không phải là nó nói bậy bạ như con khác tự nghĩ ra như thế đâu. Thế là con sợ là cái Linh nó không có cái gì à? Thế là sau này nó đi lấy chồng thì ít nhất mẹ anh có của hồi môn cho nó chứ, bà cũng quý nó mà. Mẹ không tin, chờ Nam lên nhá, xem con nói như thế nào, xem có phải Nam nói như thế không. Nam nó là cháu đích tôn, còn con Linh nó là con gái, nó đi lấy chồng rồi, làm gì lại tự nhiên lại quay về lại đòi lấy cái nhà này, nó vô lý lắm, thiên hạ người ta cười cho ấy con này. Nếu như mà con lúc đấy con nghĩ sao con không ở đây đi lấy chồng làm gì nữa, bây giờ là nhà của con. Nếu như mà con đi lấy chồng ấy, con ở đây thì cái nhà này là tài sản của con, quyền của con. Bây giờ đi lấy chồng rồi, nó là đem cả con đi theo. Bây giờ là thấy như thế bắt đầu là con bắt đầu có ý tưởng là muốn tranh giành cái nhà này á. Không có đâu. Từ trước là mẹ bảo thằng Nam con cháu của con của bà có từ trước bé bà có nhận đâu, có được chăm sóc nó đâu. Bây giờ nó lớn về bà mới đi tìm nó. Con Linh là mới là con cháu của bà đẻ ở đây, bà mới được chăm sóc hộ từ lúc bé. Bây giờ là bà lại tìm được thằng Nam, là bà là bảo cháu trai, cháu đích tôn. Đấy, bây giờ là đấy, bây giờ là con nhà đấy là của con, là con không nhất trí cho thằng Nam ở. Thế con sao con không ở rồi. từ trước đi, không đi lấy chồng nữa? Đấy, từ trước là mẹ cũng bảo con đi, là khi nào con Linh lớn học xong là về đây ở với bà, để căn nhà đấy cho bà mà, cho Linh mà. Bây giờ con không có quyền. Bà nói thế cơ mà. Con đã bỏ đi rồi thì con không có quyền. Bây giờ là mẹ tìm được cháu trai là mẹ rất giống thế à? Tất nhiên, vì nó là dân máu mủ của mẹ mà. Máu mủ gì? Từ trước này thì bà sao không nhận từ trước đi, từ lúc bé đi. Bây giờ nó đấy do chị là nói xấu cái chị Lan kia kìa. Thì mẹ người thật thà mẹ mới tin con. Bây giờ con lại lật lý thế nọ thế kia, thế là bỏ hai mẹ con nó. Thế là may là hôm đấy thì bà đi chơi làng bên là bà ngã xe, là gặp nó đi làm về, nó mới đỡ bà, xong là bà nhìn thấy giống thì bà bắt đầu bà mới tìm hiểu, xong là đi xét nghiệm đi em mới biết là cháu của mẹ chứ. Trước con có được nói xấu gì mà chị Lan đâu, mẹ lại nói con thế. Con chả bảo là chị Lan là đi con gặp mấy lần là đi nói chuyện với người đàn ông khác, xong là mẹ mới tin. Bây giờ con lại lật lọng, con bảo không được nói gì, chứng tỏ là con đã có mưu mô muốn lấy con trai của mẹ rồi. Chẳng qua là mẹ không biết cái ý cái xấu của con thế thôi, cái tính xấu của con thôi. Bà Nam à? Cô lên đêm gì? Cô lên đây hả bà? Đi chơi có vui không bà? Hả? Đi chơi có vui mà? Vui mà. Đấy à? Nhưng mà chả có quà gì con. Thôi quà gấp gì? Thế bà về xong có đi cho con? Thì nghĩ con đi làm nên là bà chẳng gọi. Vâng. Thế bà đi chơi nên con không gọi, nên sợ làm phiền bà. Phiền cái gì? Vâng. Mà cô Hiền đến đây có chuyện gì hả cô? Cô này lại nhắc đến chuyện đất đai con ạ. Di chúc thế nọ thế kia, con thấy nó vô lý không? Hôm trước cháu nói cô rồi cô không hiểu à? Sao cô lại lên đây nói với bà thế? Bây giờ cô Hiền bảo là cho hai vợ chồng Linh về đây ở, không viết lại di chúc. Linh trước đấy nó bé nó đi theo mẹ mà. Bây giờ nó đi lấy chồng sao lại về đây ở, con thấy vô lý chưa? Mẹ đang bực cái bà đang bực cái này thì mới bảo gọi điện cho con. Đấy, cái chuyện này thì mấy hôm nay cô ấy cũng làm khó dễ con cũng không biết là phải làm nào nữa, thì con cũng đang đợi bà về xem mà tính xem như nào. Bây giờ con cũng đi hỏi em Linh rồi, em mới bảo không lên đây ở đâu. Đấy,
Thì cô ấy bảo là em Linh cũng muốn lên, nhưng mà hỏi em Linh bảo là bên gia đình bên kia bảo không lên đâu, bảo cả chồng nó không bảo lên đây ở đâu. Thấy chưa, rõ ràng con bảo với mẹ là Nam bảo là cứ bảo hai vợ chồng Linh lên ở đi, thấy chưa. Nếu như mà mẹ không gọi điện nó lên đây thì mẹ biết ngay cái tư tưởng của con là cái tư tưởng muốn chiếm hữu cái tài sản này này. Thế cô nói nào với bạn? Đấy hôm nọ là cháu chả bảo lên chờ bà đi du lịch về là lên gặp bà đấy, bảo bà là cho hai vợ chồng Linh lên đấy ở đấy, chứ hôm nọ cháu chả bảo thế cho nhận ra là hai vợ chồng Linh lên đây ở mà cho nó ở đây rồi. Vâng, nếu mà hôm đấy cô cũng ở nhà chỗ nhà em Nam kia cũng nói chuyện rõ ràng rồi, cũng nói rõ ràng với cô ở đây. Thì nếu mà cả hai vợ chồng em Linh quyết định lên đây ở thật thì chuyển cả sổ cắt lên đây ở với bà luôn, và lên đây tiền chăm sóc bà và bán hàng phụ giúp bà là cháu đồng ý. Nhưng mà bây giờ cháu chưa có quyền gì đâu, cháu cũng phải đợi bà về xong là hỏi ý kiến bà xem là bà có chấp nhận như thế không đã, xem có đồng ý cho hai vợ chồng em ấy lên đây không đã. Thì cháu cũng nói như thế rồi, nói ra như thế rồi còn gì. Bây giờ cô về nói với bà như nào? Cô có nói gì đâu đấy, hôm nọ là bảo chờ bà về là bảo bà với bà là hai vợ chồng con Linh đây ở thôi mà. Hôm trước cháu cũng bảo cô nói thế thôi mà. Nhưng mà cháu đi hỏi em Linh bảo là chồng không muốn lên đây đâu, có chịu lên đây đâu. Thế bây giờ cô nói với bà là lại nói với bà là bảo là em Linh muốn lên đây á? Hôm nọ Linh chả nhất trí lên đây ở, bảo nó lên đây ở là chờ bà lên đó, là bảo ý kiến của bà đó. Hôm đấy chó ràng cháu với cô ngồi đấy nói với em Linh là bảo chồng không chịu lên đâu. Thế bây giờ cô về đây nói với bà là bảo hai vợ chồng ấy đồng ý lên đây rồi. Đấy, thế như thế là con lúc Nam không ở đây nhé thì con nói một đằng, bây giờ Nam về con lại đật lý, xong lại con lại nói một nẻo. Ôi bà bình tĩnh, lại ảnh hưởng sức khỏe bà. Mẹ biết ngay là ý tưởng của con là xấu mà, cái tư tưởng của con lúc nào muốn chiếm đoạt cái tài sản của người khác. Con cũng không muốn chiếm, nhưng mà là căn nhà đấy là công lao của con. Con tiếc cái tài sản này, sao con đi lấy chồng, sao không ở đây trông mẹ đi, giữ cái nhà này đi. Bây giờ lại quay về lại bảo là hai vợ chồng cái Linh nó muốn về đây ở, trong khi đó thằng Nam hỏi nó bảo hai vợ chồng em không đi đâu, không lên đây ở với bà đâu. Bây giờ cái tài sản đấy là của ai, mẹ khác tự biết, con không có quyền xen vào. Mẹ cho ai, cho Nam hay cho Linh thì tất nhiên hai đứa đều phải có, nhưng mà đấy là quyền của mẹ, con không được xen vào. Chứ là con biết tiếc cái nhà này, sao con ở đây chăm mẹ đi, lại sợ sau này bà già thì không chăm được, rồi con đi lấy chồng rồi lại con không lo giữ cái của nhà chồng đi. Con cứ đi đây đi đó, chỗ này thì con nói thế này, chỗ kia con nói thế kia. Bây giờ Nam về bây giờ nó có được nói như thế đâu, mà thậm chí nó hỏi hai vợ chồng Linh, nó bảo là không về đây ở. Thế bây giờ con tính sao? Việc cho ai ở hay như thế nào là quyền của mẹ, mẹ khác tự quyết, không cần phải con chen vào nhá. Việc tài sản là quyền của mẹ. Bây giờ từ giờ trở đi nhá, con không có quyền để mà kháng xử Nam đòi lấy cái này đòi lấy cái kia, nó cũng không bao giờ nó đòi. Con người nó có hiếu con ạ, nó không bao giờ nó có ý tưởng xấu như con đâu. Bây giờ con thấy tiếc, con mới về nói bảo là cho con Linh về đây ở. Nhưng mà con nhầm rồi, con sai rồi. Nam nó không có quyền quyết định ở đây. Mà sau này con không được nhắc đến cái chuyện này nha, không can thiệp vào cái chuyện đất đai này nha. Không. Mẹ nói lại nhá, tài sản này là của mẹ, con cho ai được hưởng thì đấy là quyền của mẹ cho. Bây giờ con không được làm phiền đến hai vợ chồng con Linh nữa, không được làm phiền đến một Nam nữa, để cho chúng nó yên, để tình cảm anh em nó thắm thiết, không đến lúc chồng nó hiểu sai, anh trai
của Linh là như thế. Con lo cái bản thân con đi, lo phụng dưỡng nhà chồng con đi, con đừng có đến đây làm phiền mẹ. Mẹ già rồi mà con Linh nó có đòi về đây ở đâu, chẳng qua là cô con khác tự nghĩ ra thôi chứ. Nam nó hỏi rồi mà, vợ chồng nó bảo không về đây ở mà sao con lại tự nhiên lại lấy đâu ra đặt điều bảo là Nam bảo là cứ về đây ở, nó có quyền gì? Con nghĩ đi, con nói cho mẹ nghe xem nào. Đấy, trước là mẹ bảo để căn nhà đấy cho Linh cơ mà, bây giờ con mới về tìm rồi hỏi mẹ, bây giờ mẹ lại đấy tìm được với con điều cháu trai kiện của mẹ, bây giờ mẹ lại nói thế. với điều kiện là con Linh ở đây với bà, nhưng con lại sợ nó thế nọ thế kia, con đón nó đi. Bây giờ con có quyền gì? Con đón nó đi theo con rồi. Đấy. Thì bây giờ nhà bố dượng nó phải lo, con phải lo cho nó chứ sao lại bà quay về đây cho bà lo? Đâu trước là nó còn bé, con lấy đi theo cho nó lo cho nó ăn học chứ. Thế bà không lo được à? Bà để ở với bà chờ bà khổ, con mới lấy nó đi theo, xong là khi nào nó học xong nó lấy cho hai người đi đâu là cho nó về với bà. Đấy, xong học xong lại nó đi làm ăn, không may là nó nhớ có con là nó phải về nhà là bảo là ở với bà to, xong con sợ nó làm phiền cho bà hổ bà, con lại đón nó xuống lại sinh con, xong nó lại đón nó xuống nó lại tìm được bạn trai sinh con nó, xong nó lại bạn trai nó lại đón nó về nhà chồng nó. Bây giờ là con nó lớn rồi, nó bảo muốn lên đây ở với bà. Nếu như một lên đây ở với bà, ổ bà nếu bán như thuốc, bốc thuốc. nếu như một mình Linh hai mẹ con nó thì nó lại khác con này. Bây giờ nó có chồng rồi, nó có chồng nó lo, có gia đình bên chồng lo, không đến lượt con phải lo. Con lo thừa rồi mà nó không muốn như thế, chẳng qua là con cứ tiếc của là con cứ về đây con làm phiền mẹ thôi, chứng tỏ con cũng không thương mẹ đâu. Nếu như con thương mẹ, con không có cái tư tưởng như thế. Rồi bây giờ con không nói nhiều nữa, tóm lại là mẹ định chia cho phần thằng Nam hết à. Nếu mà chia cho thằng Nam hết là mẹ phải không, tóm lại con Linh không về đây ở là mẹ căn nhà đấy phải chia ba, phải chia cho con hưởng ở đấy. Bây giờ con không nói nhiều nữa, con chỉ nói thế thôi. Bây giờ là nếu mà căn nhà đấy là không cho con Linh ở là mẹ phải chia ba. Nếu mà mẹ không chia cho phần con là sau này mẹ đừng có mà hối hận đấy. Đấy, con không nói nhiều nữa. Đấy, cả cháu Nam nữa, đừng có mà là hát điện truyền sung. Đấy là không phải của con về đây ở. Từ đấy, bây giờ con không nói nhiều đâu, con đi về thôi. Cô vừa nói Con gì? nói thế thôi. Cô vừa nói cái gì với bà đấy? Cô không nói gì cả. Bây giờ đấy, bây giờ cả cháu nữa, cô chỉ có nói thế thôi. Đến lúc đấy là cả cháu nữa, đừng có mà trách cô. Cô đi về thôi, cô không nói nhiều nữa. Con về đi, mẹ anh chẳng muốn nghe con nói nữa. Bây giờ chuyện này chưa kết thúc được đâu, cô phải làm đến cuối cùng đấy. Cái gì nó có pháp luật đấy con ơi, không đơn giản đâu.
bảo lên đây mấy lần rồi nhưng mà bà đi du lịch ấy, thế là hôm nay cô lên cô lại bảo là con bảo là cho em Linh, hai vợ chồng em Linh như thế ở. Thế bây giờ thực tế có như thế đâu, cô cứ nghĩ một đằng xong rồi nói một nẻo, xong là lúc nào cũng đổ oan cho người khác. Con thấy là nó có nhiều chuyện này. Con không biết là cô ấy nghĩ thế nào nữa bà. Trước đây cô ấy cũng nói đến chuyện này rồi, một thời gian vừa rồi không thấy nhắc đến nữa. Vừa rồi không biết là như thế nào lại bắt đầu cô ấy lại đưa cái chuyện này ra để nói. Còn đi xúi giục em Linh kìa, hôm con cũng qua đấy thì thấy em Linh gọi xuống đấy thì nói chuyện. Thế bảo là mẹ cứ bắt lên đây ở. Xong con mới hỏi em Linh là thế nào, hai vợ chồng ý kiến cả chồng như thế nào, có nếu mà đồng ý lên đây ở thì càng tốt, nhưng mà phải chờ bà về thì hỏi ý kiến bà xem bà như thế nào đã. Con nói với cả mẹ của em Linh đấy rồi thì bây giờ con chưa có quyền gì đâu, bây giờ phải chờ bà về thì bà quyết định xem là có cho lên hay không hay như nào. Thì con cũng nói với em Linh thì em Linh cũng bảo hỏi chồng rồi, chồng bảo không lên đâu, không muốn lên đây đâu. Thế mà cô lên đây cô nói như thật luôn. Thế đây là nói một kiểu. Lên đây bảo là hai vợ chồng em Linh bảo lên đây ở mà. Đấy, cũng như hôm trước ấy, con hỏi em Linh bảo không lên đâu như thế. Đây gặp bà lại nói kiểu này, chả hiểu. Con người này khó hiểu lắm. Thôi bà không phải suy nghĩ nhiều đâu. Cái này thì không phải lo đâu bà, còn có pháp luật nữa. Rồi bà cứ ăn uống ngủ khỏe mạnh như thế là được, không phải lo đâu bà. Còn cái chuyện cô Hiền thì kẻ cô ấy Lúc không làm gì được nào đâu. cũng ganh tị với con. Nó bảo làm gì có cái chuyện cháu đẻ về mà trông phụng dưỡng bà rồi là lo việc gia tiên thờ phụng các cụ, không có đâu. Thôi mà thôi không nói chuyện này nữa, đau đầu bà. Thế đi chơi có vui không bà? Vui mà. Đấy, đi Lâu đi một lần cũng được bà. đi bổ túc con mắt. Vâng, con chỉ sợ bà mệt thôi. Không, bà cứ được ngồi trên, bà không say xe đâu. Vâng. Mà bà ơi, thế để mai con qua chơi bà, bây giờ cũng sắp đến giờ con đi làm, con phải đi tuần một vòng nữa. Thế à? Vâng, cái này nhiệm vụ con không thể bỏ được. Thế lúc nào đi làm qua đây dễ là Vâng, thế mai con đi làm từ sớm con qua đây chơi với bà. Còn cái chuyện tài sản thì con cứ yên tâm đi. Vâng. Bà không biết. Mai nắng thì con qua đây với bà phơi thuốc. Nhé, con về nhé. Thôi bà đi chơi về cũng chắc là cũng mệt vào, bà nghỉ ngơi đi. Rồi. Thôi con về đây. Con đi tuần không thì ở đây ăn cơm với bà. Thôi, con đi đây bà. Thế nhá, con về nhá. Vâng. Con đi nha bà ơi. Cô Hiền này chả biết là trong thâm tâm nghĩ cái gì nữa. Có nam thì nói thế này, không có nam lại nói thế kia. Con người nó giữa nội tâm và cái lời nói bên ngoài nó cũng chẳng trùng khớp nhau, khó hiểu thật. Nhưng mà cái gì nó cũng có pháp luật, không phải thích thế nào là được như thế đâu, không có đâu. Bồng bột quá, già rồi, nhiều tuổi rồi mà vẫn còn nghĩ như kiểu trẻ con ấy. Nói một đằng làm một nẻo.